Tôi quyết định tạm biệt thành phố. Chuyện là bị chủ nhà cho thuê lấy lại nhà mà không báo trước. Tôi muốn gia hạn hợp đồng thuê nhà, nhưng bất ngờ bị chủ nhà lật kèo, nói sẽ lấy lại nhà ngay khi tôi vừa cải tạo căn nhà xong. Cộng với áp lực của thành thị, tôi quyết định trở về quê hương yên bình. Thực sự chỉ trong mơ tôi cũng mong muốn có sân vườn mơ ước này. Vì vậy tôi đã dành hơn 1 tháng tìm những ngôi làng lớn nhỏ ở khắp mọi nơi. Cuối cùng phát hiện trong một thị trấn nhỏ ở thành đô một ngôi nhà hoang với giá thuê 660 tệ. Quá rẻ cho ước mơ của tôi. Giá thuê nhà 660 tệ. Thời hạn thuê thì 20 năm, bằng với giá thuê một nhà vệ sinh ở Thượng Hải. Phương ở đây được sở hữu cả một tòa nhà. Tuy nhiên chất lượng tỷ lệ thuận với giá cả. Nơi này đã bị bỏ hoang nhiều năm rồi. Tôi muốn từng chút một cải tạo thành nơi tôi thích. Tôi muốn một bức tường đầy hoa. Tôi còn muốn một sân vườn ngồi uống trà và ngắm trăng mỗi tối. Bắt đầu cải tạo từ cái sân nhỏ này trước. Tiếp tục dọn dẹp trong nhà. Tất cả những tủ gỗ này sẽ đem bỏ đi hết. Tôi cũng cảm thấy phục bản thân mình. Người dân xung quanh nói ngôi nhà này giống như nhà ma, chỉ vì bị bỏ hoang nhiều năm. Nhưng tôi tin rằng khi cải tạo xong sẽ rất đẹp. Lần này tôi quyết định không mua hẳn nhà mà thuê cho chắc cú. Bởi vì thủ tục mua bán nhà hoang ở nông thôn không rõ ràng, nên ngay cả khi ký hợp đồng cũng khó tránh khỏi xảy ra tranh chấp. Nên lựa chọn thuê sẽ an toàn hơn. Chiếc tủ này còn khá tốt, có thể tái sử dụng được. Ảo đã chặt toàn bộ cây trong vườn. Khi tôi đến xem, trong sân chỉ còn đúng một cây duy nhất. Vốn dĩ từ đầu tôi chỉ định cắt mấy cây ở giữa để trông bớt u ám. Nếu tôi không đến kiểm tra, chắc họ sẽ phá hủy hết cả căn nhà luôn quá. Cuối cùng để lại cho tôi một đống cành cây khô. Hôm trước bỏ công dọn dẹp sân vườn coi như công cốc. Trong lúc chú thợ rửa tường, tôi tranh thủ lấy ít gạch tái sử dụng. Cứ một viên gạch thì có giá 2.500. Cả mớ này mua cũng tốn rất nhiều tiền. Bỏ chút thời gian cạo sạch là có thể tiết kiệm được cả khối tiền. Vì mong muốn có cửa sổ góc nhìn thơ mộng, tôi và chú thợ xây đã tiến hành xây dựng khu nhà bếp, mở rộng từ 2 căn phòng. Bằng cách này chi phí xây dựng lại tiếp tục tăng lên để có thể tiết kiệm tiền. Tôi cố gắng tự mình vận chuyển gạch lên trên, hỗ trợ các chú thợ xây càng sớm càng tốt.